Xin chào mọi người, con tên là Nguyễn Lê Thảo Lam, học lớp 37 trường tiểu học Nguyễn Hiền. Năm trước, con đã đi trái tim mặt trời K4 và K5 cùng chị con. Con cảm thấy rất vui khi đi trái tim mặt trời. Và đây là những gì con nhìn lại được qua năm vừa qua. 3 điều con đã làm ấn tượng. 1. Nhặt rác. 2. Cho bạn Minh Hương mượn bút. 3. Nhận báo nhi đồng giúp cô Yến. Tiếp theo, một khoảnh khắc nhỏ nhất ở TTMTK5. Bởi vì TTMTK5 là con tham gia phụ nên là con nhớ nhất là chơi. Tiếp nữa, một bài học trong năm 2025. Chạy thì phải nhìn đường, nếu không là sẽ bị té cái răng. Một mục tiêu trong năm 2026, làm lớp trưởng